Công thức Hezong là một trong những công thức tính diện tích tam giác, được phát hiện bởi nhà toán học cùng tên Hezong, sinh năm 10 mất năm 70 trước công nguyên tại vùng Alexandria ở Ai Cập. Với công thức Hezong bạn sẽ tính ngay được diện tích tam giác bất kỳ khi biết độ dài ba cạnh của nó. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu công thức, rút ra nhận xét và chứng minh công thức này để hiểu hơn về nó bạn nhé. Nội dung công thức Hezong như sau. Xét một tam giác bất kỳ, độ dài mỗi cạnh lần lượt là AB và C. Gọi S là diện tích tam giác cần tìm. Theo công thức Hezong thì S bằng căn bậc 2 của P nhân P trừ A nhân P trừ B nhân P trừ C. Trong đó P là nửa chu vi tam giác và bằng A cộng B cộng C chia 2. Chúng ta đi vào ví dụ. Xét tam giác bất kỳ ABC có độ dài ba cạnh lần lượt là 3, 5, 6 cm. Áp dụng công thức Hezong để tìm diện tích tam giác ABC có P bằng 3 cộng 5 cộng 6. Tất cả chia cho 2. Được kết quả bằng 7. Khi đó diện tích tam giác ABC sẽ bằng căn bậc 2 của 7 nhân 7 trừ 3 nhân 7 trừ 5 nhân 7 trừ 6. Bằng căn 56 bằng 2 căn 14. Vậy diện tích tam giác ABC bằng 2 căn 14 cm vuông. Bây giờ chúng mình sẽ cùng chứng minh công thức Hezong. Đây là cách nhanh nhất để hiểu rõ hơn về nó. Xét một tam giác ABC bất kỳ. Có độ dài mỗi cạnh lần lượt là A, B, C như hình vẽ. Như chúng ta đã được biết định lý cosin thì C bình phương bằng A bình cộng B bình trừ đi 2AB nhân cos C. Từ đây suy ra cos C bằng A bình cộng B bình trừ C bình. Tất cả chia cho 2AB. Mà sin C bình cộng cos C bình bằng 1 suy ra sin C bằng căn bậc 2 của 1 trừ cos C bình. Từ tất cả các dữ liệu trên ta có sin C bằng căn bậc 2 của 1 trừ A bình cộng B bình trừ C bình. Chia cho 2AB tất cả bình phương. Như các bạn đang nhìn thấy, đặt biểu thức này là một kẻ AH vuông góc BC. Ta có diện tích tam giác bằng 1/2 chiều cao nhân cạnh đáy. Ở đây, diện tích tam giác ABC bằng 1/2 nhân AH nhân BC. Mà BC bằng A, AC bằng B. Chiều cao AH xét trong tam giác vuông AHC vuông tại H. AH bằng AC nhân sin C bằng B nhân sin C. Vậy diện tích tam giác ABC bằng 1/2 AB nhân sin C. Ta đặt biểu thức này là 2. Sử dụng biểu thức tính sin C đã tính được ở phần 1. Thay vào biểu thức tính tích ở phần 2, từ 1 và 2 ta có diện tích tam giác ABC bằng 1/2 AB nhân căn của 1 trừ đi hiểu thức A bình cộng B bình trừ C bình chia 2AB tất cả bình phương. Phần này mình sẽ khai triển căn ra sẽ hơi khó hiểu, bạn tập trung giúp mình nhé. Tiến hành xử lý biểu thức trong căn ta sẽ được 1/2 AB nhân căn của 4A bình B bình trừ biểu thức A bình cộng B bình trừ C bình, tất cả bình phương trên 2AB. Phần dưới mẫu sau khi bình phương lên và khai căn sẽ vẫn là 2AB. Đây là toán hình nên các giá trị ABC đều lớn hơn không? Các bạn khai căn thoải mái nhé. Lúc này tiến hành rút gọn giá trị A nhân B ở cả tử và mẫu, còn lại giá trị 1/4. Tập trung xử lý biểu thức trong căn. 4A bình B bình hiểu là 2AB tất cả bình. Trừ đi một biểu thức bình phương nữa. Ta nghĩ đến hàng đẳng thức A bình trừ B bình bằng A trừ B nhân A cộng B. Tương tự biểu thức trong căn sẽ bằng B trừ A bình trừ B bình cộng C bình nhân với 2AB cộng A bình cộng B bình trừ đi C bình. Lúc này nhìn vào hai ngoặc bạn sẽ lại tiếp tục thấy các hàng đẳng thức khác. Ngoặc đầu tiên sẽ là C bình trừ mở ngoặc A trừ B bình. Tiếp tục sử dụng hàng đẳng thức hiệu 2 bình phương ta được. Ngoặc đầu tiên sẽ là C trừ A cộng B nhân với C cộng A trừ B. Ngoặc thứ hai cũng tương tự sẽ bằng A cộng B tất cả bình trừ C bình. Và bằng A cộng B cộng C tất cả nhân A cộng B trừ C. Nhìn vào biểu thức tính diện tích tam giác ABC bây giờ đã thấy những điểm giống nhau. Biểu thức trong căn hiện tại có tổng 3 cạnh, còn lại là tổng 2 cạnh trừ đi cạnh còn lại. Đặt P bằng A cộng B cộng C chia cho 2, nửa chu vi. Vậy ta sẽ tìm cách tạo ra biểu thức tổng A cộng B cộng C ở mỗi ngoặc trong căn. Ví dụ B cộng C trừ A, ta sẽ vừa cộng thêm A và trừ đi A để thêm vào biểu thức. B cộng C trừ A sẽ bằng A cộng B cộng C trừ 2A, làm tương tự các ngoặc còn lại. Diện tích tam giác ABC bằng 1/4 nhân căn của A cộng B cộng C trừ 2A nhân A cộng B cộng C trừ 2B nhân A cộng B cộng C trừ 2C nhân A cộng B cộng C.
A cộng B cộng C 2P nên S bằng 1/4 nhân căn của 2P nhân 2P trừ 2A nhân 2P trừ 2B nhân 2P trừ 2C. Nhóm tất cả 2 ra ngoài được 2 ngũ 4. Khai căn ra sẽ được 4 triệt tiêu với 1/4. Còn lại diện tích tam giác ABC sẽ bằng công thức Hê-rông cần chứng minh. Phần này có lẽ hơi rối não một chút, nếu mình nói nhanh hãy góp ý bên dưới giúp mình bạn nhé. Nếu bạn chưa hiểu có thể ấn tạm dừng, dùng giấy bút chứng minh lại từng bước theo mình, hoặc có thể đặt câu hỏi bên dưới mình sẽ trực và trả lời các bạn ngay nhé. Hy vọng video này hữu ích với các bạn. Nhớ cho mình một like, một lượt đăng ký bạn nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.